Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Bạn thân nói ký túc xá của chúng tôi không sạch sẽ, để tôi lắp thêm một bậc ở cửa. Cô ấy nói ma sẽ không thể nhấc chân, như vậy hồn ma không vào nhà được. Lúc đầu tôi không tin, kết quả buổi tối ngoài cửa có tiếng hồn ma đá cửa. Đêm đầu tiên trong ký túc xá, tôi thức dậy giữa đêm để đi vệ sinh. Tôi thấy một người đàn ông đi vào từ cửa, quay người lại và trèo lên giường của bạn cùng phòng của tôi. Tôi sợ quá không dám động đậy nữa, sau đó liền truyền đến tiếng nói khó nghe của lão tứ. Lúc này tôi mới phản ứng lại, cửa ký túc xá bị khóa ngược. Nếu ai đó mở khóa, tôi có thể nghe thấy. Người đàn ông này nhất định là lão tứ nửa đêm lén mở cửa, đưa vào. Nghĩ đến đây, tôi quyết định sáng mai nhất định phải mắng cậu ta một trận. Nhưng ngày hôm sau khi tôi nói chuyện với lão tứ là một mặt ủy khuất, rằng tôi đã bôi nhọ sự trong trắng của cô ấy. Còn kéo tôi đi lấy camera giám sát. Sau khi xem xong camera giám sát tôi đã trực tiếp ngu luôn. Sau khi ký túc xá đóng cửa từ 9 giờ tối qua, không ai vào nữa. Chẳng lẽ thật sự là tôi ngủ mơ màng xuất hiện ảo giác sao? Tôi tưởng chuyện này đã qua rồi. Cho đến nửa đêm hôm đó, tôi lại thấy người đàn ông đó vào ký túc xá của chúng tôi. Tôi lập tức lấy điện thoại ra chụp ảnh chứng cứ. Lần này xem lão tứ còn nói gì nữa. Nhưng ai ngờ người đàn ông này lần này lại leo lên giường người bạn cùng phòng khác của tôi. Giường của lão nhị. Tôi lập tức hét lên, nhanh chóng bật đèn lên. Nhưng trong phòng không có người đàn ông đó. Lúc này bạn cùng phòng cũng bị tôi đánh thức. Tôi đã nói với các bạn cùng phòng những gì vừa xảy ra. Kết quả họ đều mắng tôi là điên. Đặc biệt là lão nhị, khóc và nói rằng tôi đã xúc phạm sự trong trắng của cô ấy. Không còn cách nào, tôi chỉ có thể cho cô ấy xem những bức ảnh vừa chụp. Trong ảnh không có gì cả. Ngày hôm sau, tôi đã nói chuyện này với bạn thân tôi. Bạn thân yêu cầu tôi chụp ảnh, gửi cho cô ấy bố cục ký túc xá. Sau khi gửi qua, bạn gái tôi sau 5 phút mới trả lời tin nhắn của tôi. Không tốt rồi, sắp xảy ra chuyện lớn rồi. Ký túc xá của cậu dựa lưng vào âm sơn, mặt đối âm môn. Thêm vào đó phòng còn có 4 cô gái, có thể nói là âm càng thêm âm. Như vậy đặc biệt dễ dàng dẫn dụ tà ma. Xem những gì bạn thân gửi tới, tôi trực tiếp sợ đến da đầu tê dại. Nhanh chóng trả lời. Vậy tớ phải làm sao? Hôm nay đừng đi học nữa. Đi đến cửa hàng vật liệu xây dựng để tùy chỉnh một ngưỡng gỗ hòe, thêm vào cửa ký túc xá của cậu. Hồn ma sẽ không nhấc chân được. Thêm ngưỡng này, hắn sẽ không vào được ký túc xá của các cậu nữa. Nếu không vào được trong 3 ngày liên tiếp, hắn sẽ không đến tìm các cậu nữa. Nhưng tôi đã đi khắp cửa hàng vật liệu xây dựng, không có ngưỡng cửa làm bằng vật liệu gỗ hòe. Khi tôi đang vội, một người thợ mộc già râu xàm nói với tôi, nói nhà ông ta vừa vặn có một cái ngưỡng cửa gỗ. Để tôi đợi ông ấy ở đây, ông ấy về nhà lấy cho tôi. Nửa tiếng sau, người thợ mộc già quay lại với một cái ngưỡng cũ nát. Tôi đã xem kích thước vừa hay thích hợp. Tôi hỏi ông ta bao nhiêu tiền. Người thợ mộc già nói cái thứ vớ vẩn này không đáng bao nhiêu, tặng cho tôi. Chỉ là ông ấy muốn biết tại sao tôi lại tìm kiếm ngưỡng cửa này. Tôi nghĩ chuyện này đừng để nhiều người biết thì hơn, cho nên liền tùy tiện bịa ra một cái lý do. Sau khi nhét 100 đồng cho người thợ mộc già, rồi vội vã trở về. Sau khi trở về ký túc xá, tôi lập tức đặt ngưỡng cửa xuống. Lúc này 3 người bạn cùng phòng trở về, hỏi tôi đây là làm gì. Tôi đã nói với họ tình hình, nói chỉ cần để ngưỡng cửa như vậy, vậy thì hồn ma không thể vào được nữa. Nhưng 3 người họ không tin, còn cười mắng rằng tôi là bệnh tâm thần. Sau khi tắt đèn, tôi nằm trên giường lật qua lật lại không ngủ được. Cũng chính lúc này, tôi nghe thấy tiếng bùm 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 từ cửa. Tóc tôi dựng đứng lên. Tôi đã phân tích cẩn thận nguồn gốc của âm thanh này. Không phải tiếng gõ cửa, mà là tiếng chân đá vào ngưỡng cửa. Cảm giác như có một đôi chân muốn nhảy qua ngưỡng cửa, nhưng không nhảy được. Đầu ngón chân chạm vào bậc của ngưỡng cửa. Tôi sợ quá nên nhanh chóng chui vào chăn, không dám động đậy. Đúng lúc này, một tiếng rung làm tôi sợ. Là điện thoại của tôi đổ chuông. Nhìn một chút, là bạn thân gửi tin nhắn đến. Cậu đã mua được ngưỡng chưa? Hôm nay tớ nhanh chóng mua ngưỡng từ người thợ mộc già rồi. Chuyện vừa xảy ra, tất cả đều gửi cho bạn thân. Bạn thân sau khi xem trực tiếp liền lo lắng. Ngưỡng này có vấn đề. Đó không phải là tiếng chân đá vào ngưỡng cửa, mà là tiếng đầu của hồn ma chạm vào ngưỡng cửa. Nếu tớ không nhầm, ngưỡng này chắc là ngưỡng cửa âm, đặc biệt dùng để mở âm môn. Chỉ cần hồn ma gõ đủ 3 ngày, âm môn sẽ mở rộng. Đến lúc đó mấy người trong ký túc xá của cậu đều phải chết. Xem tin nhắn của bạn thân, tôi bị dọa đến kinh sợ rồi, vội vàng hỏi bạn thân, vậy tớ phải làm gì? Tớ không muốn chết. Cậu gặp ông già này ở đâu? Không phải cậu bảo tớ tới chợ vật liệu xây dựng mua ngưỡng cửa sao? Nhưng tớ đã xem nhiều chỗ rồi cũng không tìm thấy. Lúc đang đi thì một ông già chặn tớ lại. Hắn nói hắn là thợ mộc, trong nhà vừa vặn có một cái ngưỡng gỗ hòe.
Sau khi bạn thân nhìn thấy tin nhắn của tôi, liền trực tiếp mắng, cậu có phải là bị ngốc không? Làm sao có thể có chuyện trùng hợp như vậy? Đây rõ ràng là đang cố ý chờ đợi cậu. Vậy tớ phải làm gì? Cậu nói đi, nhanh chóng tháo ngưỡng cửa đó ra đi. Tớ không dám. Bây giờ ngưỡng cửa vẫn còn vang lên, hồn ma chắc chắn đang ở cửa. Vậy đi, cậu tải hình ảnh động của 3 nén nhang xuống điện thoại cậu đi. Sau đó cầm và vái 3 lần về phía cửa. Người ở cửa sau khi ăn hương chắc là sẽ rời đi. Cậu cứ làm vậy cho qua đêm nay đi. Sau đó tớ tìm cách khác. Quả nhiên, sau khi làm xong theo lời bạn thân nói, tiếng đập không còn nữa. Ngày hôm sau, tôi cầm cái ngưỡng và đi tìm ông già đó. Hỏi ông già ngưỡng cửa này có phải là gỗ hòe thật không? Ông lão rất thành thật nói, đây của thật không phải là gỗ hòe. Nhưng tôi không hiểu, tại sao cô lại muốn tìm một ngưỡng âm môn chứ? Tôi đem cái ngưỡng cửa đó ném xuống đất. Cái này của ông mới là ngưỡng âm môn ấy. Tối qua hồn ma dập đầu cả đêm. 2 ngày nữa âm môn sẽ mở rộng. Bạn cùng phòng của tôi và tôi đều phải chết. Thấy tôi tức giận, lão đầu không nhanh không chậm nói Dương Mục thuộc về Dương. Có thể chặn đường ma. Cây hòe mới thuộc quỷ, dùng nó làm ngưỡng cửa mới chính là xây cầu cho ma đi. Mà ký túc xá của các cô nằm ngay vị trí âm môn. Nếu đặt ngưỡng gỗ hòe ở đó, mới thật sự là mở cửa cho quỷ. Nghe phân tích của ông già, tôi đột nhiên cảm thấy ông già nói rất có lý. Cây hòe không phải là dẫn quỷ sao? Hồi nhỏ cũng thường nghe qua câu chuyện về cây hòe. Sao tôi không nghĩ tới nhỉ? Nhưng bạn thân của tôi từ nhỏ đã chơi với tôi đến khi lớn, không thể nói dối tôi. Thế là tôi hỏi ông già, rốt cuộc ông làm nghề gì? Sao lại biết nhiều vậy? Phía sau trường học của các cô vốn là một bãi mộ tập thể. Bên trong có hàng vạn oan hồn không được luân hồi. 3 thế hệ nhà tôi đều ở đây canh giữ âm môn. Nhưng không ngờ mảnh đất này được biến thành trường đại học. Nhưng giáo viên đó đều không tin quỷ thần. Nước đổ lá khoai. Còn đen nó biến nó thành ký túc xá, lại còn là ký túc xá nữ nữa chứ. Cô nghĩ thử xem ký túc xá nữ của cô có phải mỗi năm đều có mấy người tự tử không? Nghe lời ông lão nói, da đầu tôi tê ngay lập tức. Bởi vì tôi đã nghe về nó trước đây, trường chúng tôi có người tự tử. Nhưng rất nhiều trường đại học đều có tin tức sinh viên tự tử mà. Tôi cũng không coi trọng chuyện đó, chỉ là không ngờ lại là ký túc xá của tôi. Lúc này lão già lại hỏi, sau khi cài đặt ngưỡng gỗ này ngày hôm qua, 3 người bạn cùng phòng của cô không về phòng phải không? Ừ, họ thấy tôi để ngưỡng cửa, liền rời khỏi phòng. Còn nói tôi bị điên. Ông lão cười nói, bởi vì bọn họ chính là ma. Vì vậy, họ không thể vượt qua ngưỡng này. Sau khi nghe lời ông già nói, tôi nghĩ ông già đã bắt đầu bịa chuyện rồi. Nếu bạn cùng phòng của tôi là ma, vậy người đàn ông vào phòng và leo nửa đêm là ai? Ông già thấy tôi không tin ông ta, lại vội vàng nói, nếu như cô không tin, tối nay về, đặt giày của 3 người bạn cùng phòng trước giường của mỗi người. Một cái hướng vào trong, một cái hướng ra ngoài. Nếu là người thì sẽ không có ảnh hưởng gì. Nếu là ma thì sẽ bị lạc, không bao giờ lên giường được. Sau khi nghe xong lời ông già, tôi nửa tin nửa ngờ rời đi. Sau đó tôi làm theo lời bạn thân nói, lại tìm một cái ngưỡng cây hòe. Nhưng khi quay lại ký túc xá để đặt xuống, tôi chợt nhớ lại lời ông già nói. Ngưỡng gỗ này thực sự trông rất u ám, giống như ngưỡng âm môn. Lúc này tôi không biết phải tin ai nữa. Cuối cùng tôi quyết định làm theo cách của ông già trước. Kiểm tra bạn cùng phòng của tôi là người hay là ma. Nếu là ma, tôi sẽ tin ông già. Nếu là người, tôi sẽ gọi cảnh sát bắt ông ta vào ngày mai. Nửa tiếng sau, bạn cùng phòng của tôi đều về rồi. Đầu tiên họ kiểm tra đơn giản ở cửa, sau đó mới vào nhà. Điều này không chỉ làm cho trái tim tôi rung động, chẳng lẽ họ thực sự sợ ngưỡng đó sao? Sau khi họ vào nhà và hỏi tôi tại sao tôi lại cất ngưỡng cửa đi, không phải là định tìm ma sao? Tôi chỉ có thể chiếu lệ nói, đó là muốn dọa các cậu một chút, đùa thôi. Sau đó tôi nhân lúc 3 người họ đi rửa mặt, nhanh chóng lấy giày của họ làm theo lời ông già nói. Một cái hướng vào trong, một cái hướng ra ngoài, đặt trước giường, và tôi nằm trên giường, chờ đợi khoảnh khắc tắt đèn, xem cách họ lên giường. Nhưng đến lúc tắt đèn rồi, 3 người bạn cùng phòng vẫn không lên giường, cứ ở dưới giường cười ha ha không ngủ. Tôi giả vờ nổi giận và hét lên với 3 người đừng ồn nữa, tôi còn phải ngủ đấy. Sau khi 3 người nghe tôi nói, rất hiểu chuyện, không nói nữa. Nhưng điều kỳ lạ là 3 người bọn họ đều cúi đầu, đi lại trước giường của chính mình, chỉ là không lên thôi. Tôi bắt đầu sợ hãi. Tôi mạnh dạn hỏi lão tứ tại sao không đi ngủ. Sau khi lão tứ khóc lóc nói, tình huống gì vậy? Tại sao giường của tôi lại biến mất? Một tiếng động trong đầu tôi, khoảnh khắc trống rỗng. Ông già không nói dối tôi, nhưng tôi phải giả vờ bình tĩnh.
Không thể để họ biết tôi đã làm gì. Nếu không tôi chắc chắn sẽ không sống sót qua đêm nay. Lúc này lão đại đột nhiên kéo lão Tứ nói, cậu mù sao? Giường của cậu không phải ở đây sao? Lão Tứ khóc lóc còn muốn nói gì đó nữa. Lão đại đột nhiên hét lên im đi. Tôi run rẩy, hồn đều bay mất rồi. Chẳng lẽ lão đại có thể nhìn thấy giường của lão Tứ? Hoặc lão đại đã phát hiện ra điều gì đó? Sợ lão Tứ nói lỡ miệng sao? Tôi vẫn chưa kịp phản ứng. Lão Tứ đột nhiên chạy đến trước giường tôi nói, chị ba, tôi sợ, tôi muốn ngủ với cậu, nói xong liền muốn lên giường của tôi. Tôi đột nhiên bật dậy nói, không được, lão Tứ, tôi sợ hơn cậu. Tôi vừa nói xong, lão Nhị cũng đến và nói, vậy thì 4 người cùng ngủ đi. Ký túc xá của chúng ta kỳ lạ như vậy, ngủ cùng nhau thì không sợ nữa. Chị cả ơi, chị cũng đến nhé. Tôi ngay lập tức sợ hãi. Chị hai ơi, đừng, tôi xin cậu. Không ngờ lão đại lại lời của lão Nhị, mà là liên tục kiểm tra trước 3 chiếc giường của họ. Trái tim tôi đang treo trên ngọn cây. Nếu lão đại phát hiện tôi đã làm gì đó với đôi giày của họ, tôi có thể không sống được nữa mất. Đầu óc tôi quay cuồng, muốn tìm cách phá vỡ cục diện này. Ai ngờ lão đại đột nhiên ngẩng đầu nhìn chằm chằm vào tôi. Trong nháy mắt, hồn tôi chả còn nữa. Tôi run rẩy nói, chị cả, có vấn đề gì sao? Ai ngờ lão đại đột nhiên hét lên, chạy đi, có ma. Tôi chợt bối rối. Ma còn nói có ma sao? Tôi không biết phải làm gì nữa. Chỉ thấy 3 giây sau bọn họ liền chạy ra khỏi cửa phòng. Tôi cũng nhanh chóng nhảy ra khỏi giường, đóng sầm cửa lại. Quay người ngồi trên mặt đất, thở phào nhẹ nhõm. Tôi vừa định đứng dậy, đột nhiên thấy một người đàn ông ngồi trên giường của tôi. Tôi nhìn kỹ hơn, hóa ra là người đàn ông ma trước đó. Tôi sợ đến nỗi hét lên, cố gắng để chạy ra ngoài, nhưng cửa không mở được. Tôi vô thức lấy điện thoại ra nhờ bạn thân giúp đỡ. Bạn gái vừa nghe xong liền hoảng sợ, bảo tôi nhanh chóng đặt ngưỡng cửa gỗ hòe lên, sau đó cắn đầu ngón tay, nhỏ 3 giọt máu lên đó. Mà cũng vào nhà rồi, còn đặt ngưỡng cửa có ích gì? Đừng hỏi nhiều như vậy, không có thời gian đâu. Nhanh lên, ngay khi tôi chuẩn bị đặt ngưỡng cửa, hồn ma đó không biết khi nào đã chạy đến trước mặt tôi.